Hôm nay mình hướng dẫn thay pin chìa khóa xe Suzuki Ertiga Swift. Các dòng chìa khóa Suzuki Ertiga Swift nó có dạng 2 nút. Rồi mình tiến hành thay pin chìa khóa thôi. Đầu tiên mình khóa lên, phía sau nó có cái lẫy để rút chìa cơ ra, kéo cái lẫy này ra, rút chìa cơ ra. Sau đó mình kiếm một vật dẹp, dao hoặc cây vít cũng được. Đây này có một cái chỗ để nại lên, nại ra, rồi xong đẩy cái này hai bên, rồi tách làm đôi. Rồi mình thấy pin của nó là CR2032. Rồi mình sẽ mua pin chính hãng Energizer CR2032 hoặc là pin của Mitsubishi CR2032 hiệu Panasonic. Rồi tiến hành mình tháo cái pin trên chìa ra, kiếm cây nhọn như vậy. Đây là có một cái điểm để nại pin. Ok. Rồi mình bỏ pin CR2032 vào và cực dương hướng lên trên, áp lại, gắn cái nắp sau lại, bóp, xong rồi bỏ chìa cơ vô. Rồi có máy test sóng thì mình test luôn. Rồi ra xe mình test thôi. Xin chào các bạn.